Giá vàng hôm nay 16 tháng 11. Giá vàng trong nước tăng mạnh. Giá vàng trong nước rạng sáng hôm nay 16 tháng 11 đảo chiều tăng mạnh với mức tăng cao nhất là 300.000 đồng trên lượng. Hiện tại, giá vàng trong nước đang niêm yết cụ thể như sau. Giá vàng SJC ở khu vực Hà Nội và Đà Nẵng đang là 66,7 triệu đồng lượng mua vào và 67,72 triệu đồng lượng bán ra. Tại thành phố Hồ Chí Minh, vàng SJC vẫn đang mua vào mức tương tự như ở khu vực Hà Nội và Đà Nẵng nhưng bán ra thấp hơn 20.000 đồng. Giá vàng Doji ở khu vực Hà Nội đang niêm yết ở mức 66,7 triệu đồng lượng mua vào và 67,7 triệu đồng trên lượng bán ra. Tại thành phố Hồ Chí Minh, vàng thương hiệu đang mua vào và bán ra mức tương tự như ở khu vực Hà Nội. Giá vàng Vietinbank Gold đang là 66,7 triệu đồng lượng mua vào và 67,72 triệu đồng lượng bán ra. Vàng Phú Quý SJC đang mua vào mức 66,75 triệu đồng lượng và bán ra mức 67,7 triệu đồng lượng. Hiện tại, giá vàng trong nước đang duy trì chênh lệch mua vào bán ra khoảng 1 triệu đồng trên lượng. Với giá vàng trong nước tăng mạnh và giá vàng thế giới niêm yết tại Kitco ở mức 1.779,2 USD trên ounce tương đương gần 53,3 triệu đồng lượng nếu quy đổi theo tỷ giá Vietcombank, chưa thuế, phí. Chênh lệch giữa giá vàng trong nước và thế giới hiện trên 14 triệu đồng trên lượng. Giá vàng thế giới hôm nay. Giá vàng thế giới rạng sáng nay ngày 16 tháng 11 biến động nhẹ với giá vàng giao ngay tăng 7,6 đô la Mỹ lên mức 1.779,2 USD trên ounce. Vàng tương lai giao dịch lần cuối ở mức 1.776,8 đô la Mỹ trên ounce, giảm 0,1 đô la Mỹ so với rạng sáng ngày trước đó. Mặc dù giá vàng rạng sáng hôm nay thay đổi nhẹ so với rạng sáng ngày trước đó, nhưng đã tăng mạnh so với mức giảm trong ngày trước đó. Giá vàng giao ngay có thời điểm trượt khỏi mốc 1.770 đô la Mỹ trên ounce. Giá kim loại quý tăng trở lại sau báo cáo của Mỹ công bố cho thấy chỉ số giá sản xuất PPI trong tháng 10 đã giảm so với dự báo. Cụ thể, chỉ số này đã tăng 8% so với cùng kỳ năm ngoái. Giảm so với mức dự báo của các nhà kinh tế là tăng 8,3%. PPI tháng 10 đã tăng 0,2% so với tháng trước đó và giảm so với mức dự báo là 0,4%. Bên cạnh đó, PPI cốt lõi không thay đổi trong tháng 10. Các thành phần khác của báo cáo PPI cũng thấp hơn một chút so với dự kiến. Sau báo cáo này, chỉ số Mỹ đô la Index và lợi suất trái phiếu kho bạc Mỹ giảm và giúp vàng phục hồi trở lại. Một nhà phân tích thị trường cho rằng, đà tăng mới của vàng không chỉ là sự định giá lại thị trường kỹ thuật. Khả năng duy trì các mức hỗ trợ quan trọng mới của kim loại quý có thể cho thấy sự thay đổi cơ bản trong dài hạn. Chiến lược gia trưởng kim loại Nicky Siu tại MKS Pump cho biết yếu tố lớn nhất hỗ trợ xu hướng tăng mới của vàng là thay đổi kỳ vọng của nhà đầu tư về chính sách tiền tệ của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed. Mặc dù Fed sẽ tiếp tục tăng lãi suất cho đến đầu năm 2023, tốc độ dự kiến sẽ chậm lại. Đồng thời, áp lực lạm phát sẽ vẫn tăng cao. Theo CME Fed Watson, các thị trường chắc chắn rằng Ngân hàng Trung ương Mỹ sẽ tăng lãi suất của quỹ Fed thêm 50 điểm cơ bản vào tháng tới. Siu cho rằng Fed sẽ không thể tăng đủ mức để kéo lạm phát xuống thấp hơn một cách bền vững. Ông cho rằng, lạm phát ở mức cao và dai dẳng nhưng hành động của Fed là chậm. Chuyên gia này nói thêm rằng, mặc dù con đường chạm mốc 1.800 trên ounce của vàng là không bằng phẳng, nhưng mục tiêu đó đang bắt đầu thành hiện thực. Thị trường vàng đã cố gắng duy trì mức tăng của tuần trước, diễn biến tốt nhất trong khoảng 2 năm. Sự phục hồi của vàng cũng được xác nhận bằng việc bán mạnh đô la Mỹ, với chỉ số Mỹ đô la Index giảm xuống mức thấp nhất trong khoảng 3 tháng dưới 110 điểm. Đồng thời, lợi suất trái phiếu Mỹ đã giảm mạnh xuống dưới 4%. Siu viết trong lưu ý mới đây với khách hàng rằng, có lẽ trái phiếu vẫn chưa chạm đáy và đồng đô la Mỹ chưa đạt đỉnh, nhưng chúng đang ở gần mức đó. Điều này thúc đẩy đà tăng của vàng, vốn đã phải vật lộn với môi trường vĩ mô rất khó khăn kể từ khi Fed bắt đầu tăng lãi suất. Siu cho rằng, rủi ro trên thị trường sẽ thúc đẩy vai trò trú ẩn an toàn lâu dài của vàng vi pha đẩy giá vàng lên cao. Bà lưu ý rằng sự hỗn loạn trong thị trường tiền điện tử đang khiến các nhà đầu tư thua lỗ. Điều này càng làm gia tăng sức hấp dẫn của kim loại quý.